có một chất mà mọi sinh vật sống đều cần đến. Chất này có mặt ở khắp mọi nơi trên trái đất và là một chất có trong thành phần của không khí, và đặc biệt các bệnh nhân khó thở đều cần chất này. Chất này duy trì sự sống của con người, là sản phẩm quá trình quang hợp của cây xanh, được hình thành từ những ngày sơ khai của trái đất. Đó chính là oxygen. Tìm hiểu chủ đề số 3 Oxygen và không khí, bài số 9 Oxygen. Vậy ai đã tìm ra sự tồn tại của oxygen? Đó chính là công lao của Priestley, người Anh, Street, người Thụy Điển và Lavoisier, người Pháp. Phần đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu một số tính chất của oxygen. Vậy khí oxygen tồn tại ở đâu? Oxygen tồn tại trong khí quyển, ở trong không khí hoặc là có mặt trong nước. Vậy thường xuyên hít thở khí oxygen trong không khí, em có cảm nhận được màu, mùi vị của oxygen không? Không, đúng không? Không cảm nhận được màu, mùi vị của khí oxygen. Vậy tại sao các đầm nuôi tôm thường lắp đặt hệ thống quạt nước? Hệ thống quạt nước này là giúp gia tăng cái lượng oxy cho cái đầm nuôi tôm, thì các con vật sẽ được cung cấp nhiều oxy hơn, để từ đó là gia tăng cái năng suất lên. Và đây là cái thông tin về độ tan của oxygen trong nước. 1 lít nước ở 20 độ C thì hòa tan được 30 ml khí oxygen. Nhưng 1 lít nước cũng ở 20 độ C hòa tan được đến 700 lít khí ammoniac. Như vậy, khí oxygen tan ít hay tan nhiều trong nước? Vậy chúng ta kết luận được là khí oxygen là ít tan trong nước. Thông tin là 1 lít nước ở 20 độ C hòa tan được có 31 ml khí oxygen, nhưng mà hòa tan được đến 700 lít khí ammoniac. Vậy thì từ đó chúng ta rút ra được kết luận là khí oxygen ít tan trong nước. Tiếp theo chúng ta muốn biết là khí oxygen nặng hay nhẹ hơn so với không khí, thì chúng ta sẽ lấy khối lượng của khí oxygen là 32, chia cho khối lượng của không khí là 29. Như vậy thì chúng ta sẽ được một cái kết quả là 32 thì lớn hơn 29. Từ đó chúng ta kết luận là khí oxygen nặng hơn không khí. Vậy chúng ta rút ra một số tính chất của oxygen. Là chất khí không màu, không mùi, không vị, nặng hơn không khí và tan ít trong nước. Chúng ta đi tìm hiểu tiếp tầm quan trọng của oxygen. Tìm hiểu vai trò của oxygen đối với sự sống. Con người có thể ngừng hoạt động hô hấp không? Vì sao? Câu trả lời là không, vì cơ thể con người cần oxygen để duy trì mọi hoạt động của tế bào. Mình có thể nhịn ăn, nhịn uống nhiều ngày, nhưng nhịn thở thì không kéo dài được trong vòng vài phút. Và nếu não không được cung cấp oxygen thì sau từ 4 đến 5 phút đã bắt đầu bị tổn thương, sau 9 đến 10 phút sẽ bị tổn thương, không phục hồi được. Và đây là quan sát tình trạng của da khi bị thiếu oxy, thì sẽ hình thành nên những cái dấu hiệu bị lão hóa, sạm khô, độ đàn hồi kém, nếp nhăn, dễ nổi mụn. Đó là lý do mà chúng ta phải tập luyện những cái động tác hít thở sâu để tăng cường cái lượng oxy lên não chúng ta, và làm cho cái oxy thì xảy ra các tình trạng như là suy giảm trí nhớ, bị xung huyết não, mỏi mắt hoặc là xơ mạch vành, vân vân.
Em hãy tìm hiểu và cho biết những bệnh nhân nào phải sử dụng bình khí oxy để thở. Đó là những bệnh nhân họ bị thiếu khí do họ bị suy hô hấp, ngạt thở hoặc là họ bị bệnh tim, chứng rối loạn thở. Ngoài ra, trong y tế, các bác sĩ cho bệnh nhân thở oxy khi họ bị ngộ độc carbon monoxide, đặc biệt khi cần mà gây mê bệnh nhân để họ thực hiện phẫu thuật, thì mình cũng cần phải cho bệnh nhân là cung cấp oxy cho người bệnh. Bình khí nén là bình tích trữ không khí được nén ở một cái áp suất nhất định. Vậy thì tại sao thợ lặn cần sử dụng bình khí nén? Lý do là vì họ ở dưới nước sâu thì cái lượng không khí không có đủ, cho nên là họ phải được cung cấp thêm oxy trong quá trình mà họ ở dưới nước đó, sử dụng nhiều oxy ha. Vậy kết luận lại một số thông tin bổ sung là người ta có thể nhịn ăn nhịn uống nhiều ngày, nhưng nhịn thở thì không kéo dài trong vài phút. Và nếu não không được cung cấp đầy đủ oxy sau 4 đến 5 phút thì sẽ bị tổn thương, và sau 9 đến 10 phút thì bị tổn thương không phục hồi. Và oxygen có vai trò rất quan trọng đối với sự sống. Cơ thể thiếu oxygen là nguyên nhân của nhiều bệnh và gây xấu da nè, thậm chí là gây là suy giảm trí nhớ, vân vân. Thì để cơ thể khỏe mạnh thì chúng ta cần đảm bảo nhu cầu oxy của cơ thể bằng cách chúng ta tạo một cái môi trường sống, làm việc, nghỉ ngơi thông thoáng, có nhiều cây xanh để chúng ta có một cơ thể khỏe mạnh. Tìm hiểu vai trò của oxygen đối với sự cháy và quá trình đốt cháy nhiên liệu. Thứ nhất là chúng ta sẽ quan sát cái thí nghiệm oxygen duy trì sự cháy. Chúng ta đưa cái que đốm cách tàn đỏ vào bình chứa khí oxygen, thì chúng ta thấy cái hiện tượng là cái que đốm nó bùng cháy sáng. Như vậy là cái lượng oxygen nó nhiều thì nó sẽ làm cho cái sự cháy nó xảy ra mãnh liệt hơn. Qua cái thí nghiệm thì chúng ta có thể thấy là oxygen có vai trò quan trọng trong cái việc duy trì sự cháy. Và như vậy là oxygen không chỉ có vai trò đối với sự sống mà còn quan trọng đối với sự cháy. Thì những cái sự cháy mà chúng ta cần trong quá trình đốt nhiên liệu, như là chúng ta đốt củi, than đá, dầu mỏ hay là khí ga, thì trong các loại xe máy hay là các loại động cơ thì nó luôn luôn cần sử dụng cái nhiệt lượng đó, cho nên là chúng ta sẽ sử dụng cái sự cháy này là thường xuyên. Và trong gia đình đó, thì mình cũng sử dụng các loại nhiên liệu để đun nấu hàng ngày, như là gì nè, khí ga, hoặc là mình sử dụng cồn, đúng không? Thì những cái nguyên liệu dễ cháy đó thì nó cũng cần phải có là oxygen để cung cấp cái lượng oxy cho quá trình cháy. Than tổ ong nè, hoặc là củi nè, ga nè, là những nguyên liệu cần phải cung cấp nhiều oxygen hay là không khí mới cháy được. Vậy thì tầm quan trọng của oxygen đó là duy trì sự sống và sự cháy. Mình lấy thêm ví dụ chứng tỏ oxygen duy trì sự sống và sự cháy cho cô nhé. Duy trì sự sống đó là ví dụ như bệnh nhân ở trong bệnh viện. Sự cháy là ví dụ dùng bếp củi đun nấu hàng ngày. Thì khi mà lửa nó tắt thì chúng ta dùng ống thổi chúng ta thổi để cung cấp thêm oxy cho nó bùng cháy lên. Và một cái sự cháy nó muốn duy trì thì nó cần phải có những cái yếu tố là nhiệt độ nè, rồi phải tiếp xúc và phải có đủ oxy cho sự cháy. Cho nên khi xảy ra hỏa hoạn thì chúng ta nhớ là chúng ta hạn chế những cái điều kiện này đi để dập tắt đám cháy. Đó là thứ nhất, chúng ta hạ nhiệt độ chất cháy xuống dưới nhiệt độ cháy bằng cách là chúng ta có thể phủ lên bề mặt của đám cháy nhỏ ha, hoặc là chúng ta xịt nước, hoặc là xịt cái bình chữa cháy thì nó có cái khí làm cho cái chất cháy nó không có tiếp xúc được với oxygen thì nó sẽ tắt. Hoặc là chúng ta hạ nhiệt độ cháy xuống ha, bằng cách chúng ta dùng nước. Đối với một số đám cháy thì chúng ta có thể dùng nước phun ở dưới cái áp lực mạnh để cho cái đám cháy nó nhiệt độ nó hạ thấp xuống.
và cách ly chất cháy với khí oxygen bằng cách chúng ta phủ cát, phủ chăn nếu mà cái đám cháy nó nhỏ. Nhiệm vụ về nhà thì các con phải học bài và làm bài tập trong sách giáo khoa và nghiên cứu trước nội dung của bài sau nhé. Cảm ơn các con, xin chào.